ta gặp nhau chúc mừng ca hát Happy birthday, oh, bài ca đã quá xưa. Dân chơi mưa rơi phải hát vang một bài hát mới. Happy birthday, xoay xoay cùng với Becky Nhung. Tôi được sinh ra và chào đón, mami loay hoay bụng quay quay cao câu đón giờ. Sinh ngay sinh ngay, ôi con tôi đợi đã lâu lắm. Daddy phấn khởi chờ một tiếng khóc oe oe. Happy happy birthday to you. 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 Tôi lên cấp 2, cấp 3 rồi lên cấp 4. Thôi nha vì tôi còn thi đại học. Đứa dốt đứa đó nhưng không sao, đời ai cũng tốt. Không nên quan trọng bằng cấp khi vào đời ha. Bao năm trôi qua theo thời gian tôi đã khôn lớn. Biết mua biết hát la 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 lại biết yêu nữa. Trách móc khóc lóc hu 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 khi người yêu đã. Ê a than thở rồi lại đứng lên như người hùng. Happy happy birthday to you. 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 Mỗi năm anh cũng có ít nhất một ngày sinh nhật vui vầy. Gia đình bạn bè chúc phúc cho ta tuổi mới thật đong đầy. Ba mẹ hiểu ý cho phong bì kia ngó qua cũng dày dày. Từ sáng tới khuya ta lẩm nhẩm hát bài Happy Birthday. Lướt Facebook ta thích tú mỉm cười, nhưng có khi cũng có kỳ suy tư. Sinh nhật qua rồi mai lại tới, than tuổi vui ông là cũng quen nhiều. Chân cứ bước như cho lòng nặng chịu, cao mặt thôi chứ cứ không được gì. Bớt ưu phiền thì ta còn trẻ mãi. Sinh nhật vui cho nó làm chi nhiều. Nhà cao xe đạp xe máy, mỗi sáng thức giấc kiếm tìm đam mê trong công việc. Cứ tích cứ góp cứ xài sang nhưng đừng phung phí. Mua xe mua nhà rồi cưới đi có nghe một nhà. Hey! Hôm nay nơi đây có bạn thân, ôi thật vui quá. Tôi không âu lo vì thế gian này rất vô thường. Thôi vui lên đi vì chúng ta forever 21. Nâng ly chúc mừng và hát vang câu quen thuộc. Yeah! Xin được con trai tên là Phan Gia Phát. Chúng con ngụ tại số 17 đường 29 phường 4 quận 8. Nay nhân ngày năm chúng con thành tâm dâng lên lễ Phật sửa biển hương hoa lễ Phật và các thứ cúng dâng bài lên trước án, trước bàn tọa chư vị tôn thần kính cầu tâu trình nhờ ơn thập phương chư Phật, chư vị thành hiền, chư vị tiên bà, các đấng thần linh, các hổ công địa mặt, hổ địa chính thần, tổ tiên nội ngoại cho con cháu sinh ra. Tên Phan Gia Phát sinh ngày 28 tháng 12 năm 2022 được mẹ tròn con vuông. Cuối xin chư vị tiên bà, chư vị tôn thần giám lâm trước án, chứng giám lập thành hưởng lễ Phật, phù hộ độ trì, vuốt ve che chở. Rồi đó. Ở đây ngồi ăn. Rồi thích cái nào? Yeah. Mày này không mà lo đi nhà. Ngồi đây. Yeah. Lo cài nhiêu tiền cho nó xài. Cái gì nữa? Cái này.
trong lớp nữa lớn nè. Lớn làm giàu với người ta nha. Ai bà ngoại đi, con cảm ơn bà ngoại đi. Ai bà ngoại nữa lớn làm bác sĩ nha. I want you to stay the same sweet boy that you are, okay? And you know, we all love you so much because you're such a good, happy little boy. Yeah, thank you, Uncle John. Thank you so much, Uncle John. Em mau chung lớn với tôi đi, okay? Chào chị ông nội. Rồi, uống vô, uống qua. Nói gì nữa? Mày đau nữa, buồn ngủ phải không? Em môi cũng lớn, học giỏi nè, bố làm mà biết đạp gì không? Rồi, dạ, ba là nó được trả lời. Rồi, cảm ơn ba, cảm ơn mẹ ba. Hôm nay là ngày 28 tây tháng 12 năm 2023 là ngày thôi nôi của Tony. Ông họ cũng không có gì hơn là chúc cho con mau ăn chóng lớn, rồi giàu sức khỏe và làm sau này làm ăn phát tài để mà lo lại cho cha mẹ con, cũng như cha mẹ lo cho con hồi nhỏ. Và xin hết. Hôm nay là ngày 28 tháng 12, ngày sinh nhật của Tony. Chúc cho Tony ăn no chóng lớn, học giỏi, sau này cho cha mẹ nhờ. Hôm nay là ngày 28 tháng 12 sinh nhật của Tony. Bà phải chúc Tony ăn no chóng lớn, giỏi nữa, lớn lên nghe lời cha mẹ ông bà, học giỏi nữa làm tướng tá như ta. Happy birthday, Tony, from your Uncle John. We wish you a happy life. We know you're already a good boy, and we hope you stay that way, and you grow up and you're successful in whatever you do, and you're happy, and you have a good family, and lots of money, a good job. Học giỏi, sau này có nhiều tiền, nghe lời cha mẹ ông bà. Thank you, chúc hôm nay là ngày 28/12/2023 vừa tròn sinh nhật của Tony, tên là Phan Gia Phán. Chúc Tony ăn ngon chúng lớn nè, học giỏi nè, luôn luôn cười nè nha, phải cười nha, lên là học giỏi nè, cao lớn nè, đừng có tù liền nữa rồi. Tương lai sẽ là một management giám đốc hay là engineer thì xem cho. Ok. Cười này. Cười. Ok. Mẹ ba chúc cho con đừng có tù liền nữa nha. Ăn cho no vô cũng cho ngon nha. Nha con. Rồi. Uống lớn mạnh khỏe. Đứa cháu đội bác đầu tiên. Từng cục cưng nha. Chúc con to lớn, mạnh khỏe, ăn ngoan, chóng lớn ha. Rồi bây giờ bác lì xì cho con ha. Ăn bánh, mua sữa, uống, mau lớn, mạnh khỏe. Rồi, con cảm ơn bác hai đi. Rồi, chào. Khóc rồi. Happy birthday to Tony, I love you. Thank you, Sophia. Con chúc em tên là Phan Gia Phát. Con chúc em sinh nhật vui vẻ và hưng mông và học giỏi và cố gắng làm bác sĩ ạ. Cảm ơn con nha. Happy birthday, Tony. I love you very much. Yeah, thank you. Yo.
nơi cho bé cô Nì. Vợ chồng con rất là cảm ơn nội ngoại hai bên tới dự tiệc của cháu và gửi lời chúc tốt đẹp đến cháu. Và cảm ơn bác, cô, dì, chú, cậu cũng tới dự khơi nôi của cháu. Cảm ơn mấy cháu đã tới dự khơi nôi của Tony. Và nhân đây, má Mì cũng gửi lời chúc tới con. Má Mì chúc cho con là tuổi vô tuổi mới thật là nhiều sức khỏe, mau ăn chóng lớn, ngoan ngoãn, sau này là thành đạt, thành tài. Và nghe lời ba mẹ và ông bà nha con. Má Mì chúc mừng sinh nhật con nha. Hôm nay là ngày 28 tháng 12, 2023 là sinh nhật của Phan Gia Phát, con này. Ba chúc cho con trai là ăn mau chóng lớn, mọi điều tốt lành đến con, sau này lớn lên, sống lương thiện, thành đạt, hiếu thảo với lại ông bà cha mẹ. Những điều tốt đẹp thì ba cầu chúc sẽ đến với con. Và các bạn cũng xin cảm ơn em, cảm ơn vợ, cảm ơn con trai rất là dễ thương, rất là đáng yêu như một thiên thần. Và con cũng xin cảm ơn gia đình hai bên, bên nội ngoại đã đến tham dự hoa nôi của cháu và cũng đã dành những tình yêu thương rất tốt đẹp cho Tony. Con xin cảm ơn tất cả các bạn. Chiếc bánh kem to to một chút làm quà sinh nhật em má baby yeah. Đêm nay sao trời dịu dàng lên ngôi, chẳng muốn nói với em tương lai đẹp lắm, niềm vui luôn cạnh em má baby yeah. Chúc mỗi sớm mai em luôn mỉm cười, chúc mỗi đêm khuya luôn luôn có người nói rằng trời trong xanh cùng chàng long lanh bằng mắt em. Chúng mỗi bước đi em luôn vững vàng, sau nắng hay mưa em luôn sẵn sàng, cứ hồn nhiên em nhé rồi bình yên sẽ tìm đến. Happy birthday. Mọi chuyện không vui hay lo âu rồi sẽ ok. Cầm đôi tay anh đưa em vào xa đi đó đây. Làm bài hát đôi câu ca nhìn đôi khi có mây. Sâu bên trong đôi mắt có gì đó thật sầu. Ca qua hết nước mắt, xem việc đó thật ngầu. Bởi chính mình mới vượt qua hết được bao ngày tháng để trông cay. Chỉ có mình chứ không ai. Ta cười đi cho tương lai bao nhiêu nước mắt mồ hôi một lòng. Ta đổi lấy sự trưởng thành cùng với trải nghiệm ở trong cuộc sống. Ta hát để cho họ thấy cũng có lúc ta khóc và cười. Ta biết hạnh phúc và biết đau khổ nhưng vẫn sẽ yêu thương trong tâm với. Yeah baby that is love. Cười để cho ta bằng người. Người ấm em trong vòng tay em. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Cũng một em số tuổi. Cười vô
Happy birthday to you.